Hello, my friend. Welcome back to my channel. I'm learning to speak English. So my English is not good. Please read the title in the video. Today I'm going to show how to DIY ampli Taiwan DC by television LG. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn là độ chế từ làm một chiếc ampli mono các bạn nhé. Đây là ampli mono này, ampli mono bằng con IC LA42071 các bạn nhé. Rồi thứ kê trước khi vào chế cháo thì sẽ cho các bạn là xem sơ qua sơ đồ các bạn nhé. Ok, thì con IC của chúng ta thì sẽ bao gồm tất cả 13 chân các bạn nhé. Trong khi đó thì chân 1 thì sẽ là một chân hồi tiếp này, chân số 2 bỏ các bạn nhé, chân số 3 mát này, chân số 4 đường nhạc vào này, music in 4. Chân số 5 của chúng ta thì sẽ có một con điện trở 10k lấy nguồn từ chân số 7 qua các bạn nhé. VCC Taiwan Racing 10k input file thì các bạn lấy cho mình nguồn 12V này qua con điện trở 10k vào chân số 5 các bạn nhé. Ok, chân số 6 của chúng ta thì sẽ là chân mote các bạn nhé, 6 mote 7 VCC Taiwan input. Chân số 7 chúng ta thì sẽ là nguồn 12V vào các bạn nhé. Chân số 8 và chân số 9 thì sẽ là chân ra loa này, speaker out. Chân số 10 là mát các bạn nhé. Chân số 11, 12 nó là một đường ra loa nữa nhưng mà chúng ta bỏ các bạn nhé. Chân số 13 bỏ. Thì con IC này thì nó dùng chung sơ đồ với con IC LA42102 các bạn nhé. Ok, thì nó dùng chung với sơ đồ này các bạn này. Sơ đồ của con LA42102. Thì con IC của chúng ta thì sẽ là con LA42071 các bạn nhé. Rồi thứ kê thì các bạn dùng cưa sắt chúng ta cắt làm mạch ra nhé. Ở đây thì mình đã cắt ra này các bạn này. Tiếp theo thì chúng ta sẽ tiến hành đấu nối các bạn nhé. Trước khi đấu nối thì sẽ cần chỉnh lại camera cho các bạn quan sát được sắc nét hơn nhé. Ok, thì con IC của chúng ta thì sẽ là con LA42071 này các bạn này. Thì đây là cái tụ lọc nguồn các bạn nhé. Các bạn quan sát phần to nhất là con tụ lọc nguồn, hoặc không thì chân nguồn của chúng ta thì sẽ là chân số 7 các bạn nhé. Thì mình sẽ đặt đây cho bạn quan sát này, VCC Taiwan input 7. Ok, thì các bạn đợi mình tí, mình sẽ cân chỉnh nốt lại cái camera lại cho bạn quan sát nó được sắc nét hơn nhé. Rồi thôi kê, chúng ta sẽ tiến hành đấu nối các bạn nhé. Các bạn chuẩn bị cho mình một chiếc loa này, speaker out. Ở đây thì mình sẽ sử dụng chiếc loa toàn giải này các bạn nhé. Và thì chúng ta sẽ lấy đường ra loa các bạn nhé. Speaker out SN9. Thì chân ra loa của chúng ta thì sẽ là chân số 8 và chân số 9 các bạn nhé. Thì mình sẽ check cho các bạn này. Chân số 8 của chúng ta thì sẽ ở đây là một chân này các bạn này, ở trên đầu con tụ này nhé. Và chân số 9 của chúng ta thì sẽ qua đây các bạn nhé. Như vậy là chúng ta đã xác định được hai chân ra loa các bạn nhé. Thì mình sẽ tiến hành hàn luôn. Speaker out SN9. Ok, như vậy là mình đã hàn xong này các bạn này. Và thì sẽ dùng đồng hồ để check lại các bạn nhé. Ok, các bạn đợi một tí, mình sẽ cần chỉnh cái máy quay nhé. Ok, thì chúng ta có thể check lại các bạn nhé. Ok, như vậy là
chúng ta đã xác định chân ra loa các bạn nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ hàn chân liên quan đến cái mạch stan bi trong cái IC này, và nó tác động vào chân mô te nhé, mô te xịn. Thì các bạn sử dụng cho mình quan điện trở 10k nhé. 10 raise in 10 cây nâu đen cam này các bạn này. Thì chúng ta sẽ hàn vào chân số 5 nhé. Raise in 10 cây input file. Ok, mình sẽ có ok thì mình sẽ kiểm tra xem chân số 5 nó đâu các bạn nhé. 1 2 3 4 5 file. Chân số 5 của chúng ta thì sẽ ăn ra đầu con điện trở này các bạn này. Các bạn chú ý quan sát đầu hồ bản năng nhé. Chân số 5 của chúng ta này, file, thì nó ăn ra góc này các bạn này. Ok, thì mình sẽ hàn con điện trở vào chân số 5 nhé. Ok, tiếp theo đây chúng ta sẽ cấp nguồn cho con điện trở các bạn nhé. VCC input ration, thì các bạn lấy cho mình nguồn 12V nhé, Thavon input ration 10 cây. Ok, thì mình sẽ hàn luôn vào chân trục lọc nguồn các bạn này. Và thì chúng ta sẽ cấp nguồn cho con điện trở nhé. Ok, như vậy là mình đã hàn xong này các bạn này. Từ 12V qua con điện trở vào chân số 5. VCC Thavon input ration 10 cây input file từ con điện trở này vào chân số 5 này các bạn này. Ok, như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong cái câu hàn chân ra loa và hàn cái phần mạch stan bi nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cấp nguồn 12V vào mạch và cấp đường nhạc input vào con nhé. Ok, thì mình sẽ cấp nguồn 12V cho nó các bạn nhé. Ở đây thì mình sử dụng bình ắc quy các bạn nhé, ắc quy 12V này. VCC Thavon input. Thì các bạn chú ý trên tủ lọc nguồn này có con tủ lọc nguồn to nhất nhé, hoặc là chân số 7 này, VCC input VCC Thavon input 7. Ok, thì mình sẽ tiến hành hàn nguồn cho nó các bạn nhé. Thì các bạn chú ý hàn đúng chiều âm dương nhé, tức là hàn đúng chiều chân đấy các bạn. Không chúng ta hàn nhầm thì mạch sẽ chết các bạn nhé. Ok, chúng ta có thể check mạch nhé các bạn nhé. Mạch hoạt động khá khỏe các bạn nhé. Khi chúng ta dần tín hiệu về mát thì nó cực kỳ khỏe luôn. Ok, tiếp theo thì chúng ta sẽ hàn đường nhạc vào các bạn nha. Music in, music input. Thì ở đây thì mình sẽ sử dụng cái bo truyền thống của mình các bạn nhé, bo chỉnh nhạc do mình tự chế, DIY Music Controller. Ok, thì chúng ta có thể hàn chân đường nhạc vào, chân nhạc vào và chân số 4 các bạn nhé, Music in 4. Do là âm thanh mono nên là chúng ta có thể bỏ chân số 2 các bạn nhé. Mình sẽ hàn chân về mát.
Ok, như vậy là mình hàn xong rồi các bạn này, và thì sẽ check thử tín hiệu qua nhá. Ok, như vậy là đã có tín hiệu này, trừ khi chúng ta cầm về mát thì nó cực kỳ khỏe các bạn nhé. Ok, mình sẽ bỏ qua đây cho các bạn check lại một lần nữa cho các bạn quan sát nhé. Ok, và thì chúng ta sẽ cấp đường nhạc vào các bạn nhé. Thì các bạn đã được mình tí, mình sẽ đi chuẩn bị nguồn nhạc. Sau khi chuẩn bị nguồn nhạc xong thì chúng ta sẽ test thử đoạn âm thanh các bạn nhé. Rồi ok, mình đã chuẩn bị xong nguồn nhạc này các bạn này, và thì sẽ test thử một đoạn nhạc các bạn nhé. Ok, test music. Rồi ok, mình test thử đoạn các bạn nhé. Và thì video của mình đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy hay thì nhớ ủng hộ mình bằng cách ấn like. Và đối với các bạn mới thì đừng quên đăng ký kênh mình để được cập nhật những video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Thank you for watching video. Bye, see you again.